Một quyết định tưởng chừng rất kỹ thuật, rất âm thầm, nhưng lại đang làm rung chuyển một tầng sâu hơn của bàn cờ quyền lực Đông Á-Nhật Bản. Quốc gia từng bị ràng buộc bởi hiến pháp hòa bình sau Thế chiến thứ hai, đang chuẩn bị cho một bước đi mà nhiều người không ngờ tới. Không phải bằng lời tuyên bố cứng rắn, không phải bằng việc phô trương lực lượng, mà bằng một lựa chọn lạnh lùng và tính toán. Từ thiết kế một chiến đấu cơ thế hệ mới cho chính mình. Trong khi phần lớn các quốc gia chọn cách dựa vào liên minh và vũ khí nhập khẩu để bảo đảm an ninh, Tokyo lại đi theo con đường khó hơn. Một con đường đòi hỏi công nghệ lõi, sự kiên nhẫn và cả rủi ro chính trị lẫn tài chính. Tại sao Nhật Bản lại chọn thời điểm này để thay đổi? Và vì sao họ chấp nhận bước ra khỏi vùng an toàn quen thuộc? Câu chuyện không chỉ nằm ở một chiếc máy bay mang tên Mitsubishi FX. Nó nằm ở thông điệp mà Nhật Bản đang gửi đi, về cách họ nhìn thế giới đang đổi khác và vị trí mà họ muốn đứng trong trật tự mới. Nếu bạn muốn hiểu vì sao bầu trời Đông Á sắp bước vào một giai đoạn khác, hãy theo dõi đến cuối video này. Đừng quên bày tỏ góc nhìn của bạn và đăng ký kênh Sức mạnh Thế giới để cùng chúng tôi theo dõi những chuyển động lớn tiếp theo. Để hiểu vì sao Mitsubishi FX xuất hiện, cần đặt câu chuyện này vào bối cảnh rộng hơn của Đông Á, nơi trật tự an ninh đang thay đổi theo cách lặng lẽ nhưng sâu sắc. Đây không còn là thời kỳ mà sức mạnh được đo bằng số lượng máy bay hay tàu chiến. Cuộc cạnh tranh đang dịch chuyển sang một tầng khác, nơi công nghệ, dữ liệu và khả năng ra quyết định nhanh mới là yếu tố định đoạt. Trong hơn một thập kỷ qua, môi trường an ninh quanh Nhật Bản trở nên phức tạp hơn bao giờ hết. Ở phía Tây, Trung Quốc đẩy mạnh hiện đại hóa không quân với các tiêm kích thế hệ mới, mở rộng phạm vi hoạt động và tăng cường hiện diện trên không. Ở phía Bắc, Nga vẫn duy trì năng lực quân sự đáng kể tại vùng Viễn Đông, coi đây là không gian chiến lược không thể bỏ trống. Phía Nam và Tây Nam, Triều Tiên liên tục thử nghiệm tên lửa, tạo ra áp lực thường trực lên hệ thống phòng thủ khu vực. Nhật Bản, với vị trí địa lý nằm giữa những luồng sức ép đó, gần như không có vùng đệm chiến lược. Trong bối cảnh ấy, Tokyo không phải là quốc gia thiếu năng lực quân sự. Lực lượng phòng vệ trên không Nhật Bản sở hữu các phi đội F-15J được nâng cấp sâu, cùng những chiến đấu cơ thế hệ 5 hiện đại như F-35. Trên giấy tờ, đó là một lực lượng đủ mạnh để bảo vệ không phận. Nhưng khi nhìn sâu hơn, các nhà hoạch định chiến lược Nhật Bản nhận ra một vấn đề mang tính cấu trúc. Phần lớn năng lực cốt lõi của những máy bay này, từ phần mềm điều khiển, chu trình nâng cấp cho đến chuỗi cung ứng phụ tùng, đều phụ thuộc vào bên ngoài. Trong điều kiện bình thường, sự phụ thuộc đó không phải là vấn đề lớn. Nhưng trong một kịch bản khủng hoảng khu vực, khi chuỗi cung ứng toàn cầu bị gián đoạn, khi đồng minh phải phân bổ nguồn lực cho nhiều mặt trận khác nhau, rủi ro bắt đầu lộ diện. Một chiếc tiêm kích hiện đại đến đâu cũng có thể trở nên kém hiệu quả nếu không được cập nhật phần mềm, không có phụ tùng thay thế kịp thời hoặc bị hạn chế trong việc tích hợp vũ khí và cảm biến mới. Với một quốc gia phụ thuộc lớn vào không gian biển và không phận như Nhật Bản, đây là điểm yếu không thể xem nhẹ. Chính tại điểm giao nhau giữa an ninh và phụ thuộc ấy, mâu thuẫn cốt lõi xuất hiện. Dựa hoàn toàn vào liên minh mang lại sự bảo đảm ngắn hạn, nhưng lại làm giảm khả năng chủ động dài hạn. Nhật Bản đứng trước lựa chọn khó khăn, tiếp tục con đường an toàn, hay chấp nhận rủi ro để giành lại quyền kiểm soát đối với sức mạnh trên không của chính mình. Thêm vào đó, cán cân quyền lực trong khu vực không còn đứng yên. Khi các cường quốc xung quanh liên tục thử nghiệm và triển khai những nền tảng tác chiến mới, Nhật Bản hiểu rằng việc chỉ duy trì hiện trạng đồng nghĩa với việc tụt lại phía sau. Trong chiến tranh hiện đại, chậm một nhịp về công nghệ có thể dẫn tới khoảng cách không thể san lấp trong thời gian ngắn. Đó là lý do Tokyo không thể chờ đợi đến khi môi trường an ninh trở nên xấu hơn mới hành động. Từ đầu những năm 2010, Nhật Bản bắt đầu âm thầm đặt nền móng cho một hướng đi khác. Không phải bằng những tuyên bố lớn, mà bằng các chương trình nghiên cứu, thử nghiệm và tích lũy công nghệ. Những dự án ban đầu có thể chưa tạo ra sản phẩm hoàn chỉnh, nhưng chúng giúp Nhật Bản kiểm tra giới hạn của chính mình, từ vật liệu tàng hình, hệ thống điều khiển bay cho đến cảm biến và động cơ. Bề nối của câu chuyện là một chương trình phát triển tiêm kích mới. Nhưng bên dưới, đó là quá trình Nhật Bản tự hỏi mình một câu hỏi quan trọng hơn. Trong một khu vực ngày càng bất ổn, họ muốn tiếp tục là người vận hành sức mạnh do người khác thiết kế, hay trở thành quốc gia có thể tự quyết định cách bảo vệ bầu trời của mình. Và chính tại điểm này, Mitsubishi FX bắt đầu bước ra ánh sáng. Nhưng để hiểu FX thực sự là gì, và vì sao nó được xem là một nước đi chiến lược chứ không chỉ là một dự án kỹ thuật, chúng ta cần nhìn sâu hơn vào bản chất của lựa chọn mà Nhật Bản đã thực hiện. Khi nhìn vào Mitsubishi FX, điều đầu tiên dễ thấy là những thông số kỹ thuật ấn tượng và ngôn ngữ công nghệ của một chiến đấu cơ thế hệ mới. Nhưng nếu chỉ dừng lại ở đó, chúng ta sẽ bỏ lỡ bản chất thật sự của nước đi mà Nhật Bản đang thực hiện. FX không được thiết kế chỉ để thay thế một dòng máy bay cũ. Nó được xây dựng như một nền tảng chiến tranh tương lai, nơi sức mạnh không nằm ở từng bộ phận riêng lẻ mà ở cách mọi thứ được kết nối với nhau.
Ở bề mặt, FX là một chiến đấu cơ tàng hình với hình dáng khí động học liền khối, khoang vũ khí bên trong và các vật liệu hấp thụ sóng radar. Đây là những yếu tố đã trở thành tiêu chuẩn của không chiến hiện đại. Nhưng điểm quan trọng hơn nằm ở cách Nhật Bản tiếp cận việc tích hợp công nghệ. FX được định hướng trở thành trung tâm cảm biến trên không, có khả năng thu thập, xử lý và chia sẻ dữ liệu theo thời gian thực với các nền tảng khác, từ tàu chiến, hệ thống phòng không mặt đất cho đến các phương tiện không người lái. Chính tại đây, lợi ích thực sự của FX bắt đầu lộ rõ. Thay vì phụ thuộc vào các hệ thống phần mềm và kiến trúc dữ liệu do bên ngoài kiểm soát, Nhật Bản đặt mục tiêu làm chủ toàn bộ chu trình. Điều này cho phép họ tự do nâng cấp, điều chỉnh và thích nghi với các mối đe dọa mới mà không cần chờ đợi sự cho phép hay hỗ trợ kỹ thuật từ đối tác. Trong một môi trường tác chiến nơi tốc độ thay đổi được tính bằng tháng, thậm chí bằng tuần, quyền kiểm soát này mang giá trị chiến lược rất lớn. Một yếu tố chưa từng có tiền lệ trong cách tiếp cận của Nhật Bản là quyết tâm từ chủ động cơ phản lực, radar và hệ thống điều khiển bay trong cùng một chương trình. Đây là những công nghệ lõi mà ngay cả nhiều cường quốc quân sự cũng lựa chọn mua hoặc hợp tác sâu để giảm rủi ro. Việc Tokyo chấp nhận gánh vác toàn bộ gánh nặng này cho thấy họ không chỉ muốn có một chiếc máy bay mới, mà muốn xây dựng năng lực dài hạn cho ngành công nghiệp quốc phòng trong nước. Nước đi này cũng mang lại lợi ích gián tiếp nhưng không kém phần quan trọng. Khi sở hữu nền tảng công nghệ do chính mình kiểm soát, Nhật Bản có thể thiết kế học thuyết sử dụng phù hợp với điều kiện địa lý và chiến lược riêng. FX được tối ưu cho nhiệm vụ kiểm soát không phận, phản ứng nhanh và phối hợp đội hình, thay vì phải gánh vác quá nhiều vai trò khác nhau. Điều đó giúp lực lượng không quân Nhật tập trung vào điểm mạnh cốt lõi của mình, thay vì chạy theo các yêu cầu đa nhiệm mang tính thỏa hiệp. Tuy nhiên, chính ở đây cũng xuất hiện một yếu tố gây bất ngờ. FX không phải là nỗ lực tách rời khỏi liên minh, mà là cách Nhật Bản tái định vị vai trò của mình trong cấu trúc an ninh khu vực. Khi có khả năng tự phát triển và kiểm soát công nghệ lõi, Tokyo bước vào bàn đàm phán với vị thế khác hẳn. Họ không còn chỉ là bên tiếp nhận, mà là đối tác có giá trị gia tăng, có thể đóng góp vào các dự án chung trên cơ sở bình đẳng hơn. Hệ quả của nước đi này bắt đầu lan rộng ra ngoài phạm vi song phương. Đối với các quốc gia trong khu vực, sự xuất hiện của FX buộc họ phải đánh giá lại cán cân không chiến ở Đông Á đối với các cường quốc. Nó đặt ra câu hỏi về tốc độ và hướng đi của cuộc chạy đua công nghệ quân sự. Không phải vì FX đã sẵn sàng thay đổi cục diện ngay lập tức, mà vì nó báo hiệu một xu hướng. Xu hướng mà trong đó, những quốc gia từng bị xem là thận trọng và bị ràng buộc đang tìm cách mở rộng không gian hành động của mình. Và chính khi nhìn về phía trước, tác động sâu xa nhất của FX mới dần hiện ra. Bởi nước đi này không chỉ ảnh hưởng đến hiện tại, mà còn đang định hình vị thế mà Nhật Bản có thể đạt tới trong trật tự an ninh tương lai. Nếu Mitsubishi FX được triển khai đúng như những gì Nhật Bản đang hoạch định, tác động của nó sẽ không dừng lại ở việc bổ sung một loại chiến đấu cơ mới cho lực lượng phòng vệ. Điều thay đổi lớn hơn nằm ở cách Tokyo tham gia vào cuộc chơi an ninh khu vực trong dài hạn. FX mở ra khả năng để Nhật Bản chuyển từ thế phản ứng sang thế chủ động, từ việc thích nghi với môi trường chiến lược do người khác định hình sang việc tự tạo ra không gian hành động cho chính mình. Trước khi FX xuất hiện, vai trò của Nhật Bản trong không chiến khu vực phần lớn mang tính phòng thủ và bổ trợ. Các hệ thống vũ khí hiện đại giúp họ bảo vệ không phận, nhưng cách thức vận hành vẫn nằm trong khuôn khổ mà các đối tác lớn thiết lập. Sự phụ thuộc vào công nghệ và phần mềm bên ngoài đồng nghĩa với việc Tokyo phải điều chỉnh nhịp độ và phương thức hành động theo những ràng buộc nhất định. Điều này không phải là điểm yếu trong thời bình, nhưng trở nên đáng lo ngại khi môi trường an ninh thay đổi nhanh và khó lường. Sau FX, viễn cảnh đó bắt đầu khác đi. Khi làm chủ được nền tảng công nghệ lõi, Nhật Bản có thể chủ động định hình cách sử dụng sức mạnh trên không, từ học thuyết tác chiến đến cấu hình trang bị. FX không chỉ là công cụ chiến đấu, mà là phương tiện để Nhật Bản xây dựng một hệ sinh thái tác chiến xoay quanh dữ liệu, cảm biến và kết nối. Trong hệ sinh thái đó, máy bay không còn hoạt động đơn lẻ, mà trở thành một phần của mạng lưới lớn hơn, nơi thông tin được chia sẻ và xử lý gần như tức thời. Đặt sự thay đổi này vào trật tự khu vực, ý nghĩa của FX trở nên rõ ràng hơn. Đông Á đang bước vào giai đoạn cạnh tranh mà ưu thế không còn nằm ở việc ai có nhiều khí tài hơn, mà ở việc ai nhìn thấy sớm hơn và phản ứng chính xác hơn. FX được thiết kế để phù hợp với logic đó. Nó không cần phô trương sức mạnh, nhưng có thể tạo ra lợi thế nhận thức, yếu tố ngày càng được xem là quyết định trong xung đột hiện đại. Nếu bạn còn xem đến đây, có lẽ bạn cũng nhận ra rằng câu chuyện này vượt xa phạm vi của một dự án quân sự. FX phản ánh cách Nhật Bản đang tái xác định vai trò của mình, không chỉ trước các đối thủ tiềm tàng, mà cả trong mối quan hệ với đồng minh. Một quốc gia có khả năng tự phát triển và kiểm soát công nghệ cốt lõi sẽ có tiếng nói khác hẳn trong các cơ chế hợp tác an ninh. Họ không chỉ tham gia, mà có thể đề xuất, điều chỉnh và ảnh hưởng đến hướng đi chung. Trong dài hạn,
Vì thế mới này có thể giúp Nhật Bản linh hoạt hơn trước những biến động khó lường của trật tự thế giới. Khi quyền lực toàn cầu dịch chuyển sang công nghệ, tri thức và khả năng phối hợp, những quốc gia nắm giữ các nền tảng then chốt sẽ có lợi thế vượt trội. FX là một trong những nền tảng như vậy, không chỉ về mặt quân sự, mà còn về công nghiệp và chiến lược. Cảm xúc mà FX mang lại, vì thế, không phải là sự phấn khích nhất thời, mà là một sự nhận thức dần dần. Nhận thức rằng trong một thế giới bất ổn, sức mạnh bền vững không đến từ những tuyên bố lớn, mà từ khả năng chuẩn bị âm thầm và lựa chọn đúng thời điểm để bước lên một vị trí mới. Khi nhìn lại toàn bộ câu chuyện về Mitsubishi FX, điều động lại không phải là hình dáng của một chiếc chiến đấu cơ hay danh sách những công nghệ tiên tiến được tích hợp trên đó. Điều quan trọng hơn nằm ở lựa chọn mà Nhật Bản đã thực hiện. Một lựa chọn mang tính chiến lược, thể hiện cách một quốc gia nhìn nhận vị trí của mình trong một thế giới đang thay đổi nhanh chóng và khó đoán. FX không phải là lời tuyên bố rằng Nhật Bản muốn trở thành cường quốc quân sự theo nghĩa truyền thống. Nó là tuyên bố rằng Nhật Bản muốn làm chủ những yếu tố quyết định của sức mạnh hiện đại. Trong bối cảnh ngày nay, sức mạnh không chỉ được đo bằng số lượng vũ khí hay quy mô lực lượng, mà bằng khả năng kiểm soát công nghệ lõi, dữ liệu, phần mềm và tốc độ ra quyết định. Ai nắm được những yếu tố đó, người đó có quyền lựa chọn nhiều hơn khi khủng hoảng xảy ra. Câu chuyện này cũng cho thấy một xu hướng rộng lớn hơn đang diễn ra trên toàn cầu. Các quốc gia không còn chỉ cạnh tranh bằng việc mua sắm khí tài tiên tiến, mà bằng việc xây dựng năng lực tự chủ dài hạn. Không phải ai cũng đủ nguồn lực để theo đuổi con đường này, nhưng những nước làm được sẽ dần dịch chuyển lên tầng cao hơn trong cấu trúc quyền lực. FX, vì vậy, không phải là một dự án đơn lẻ, mà là một phần của làn sóng tái cấu trúc quyền lực dựa trên công nghệ và tri thức. Với góc nhìn của một người quan sát, điều đáng chú ý không nằm ở việc FX sẽ mạnh đến đâu so với các đối thủ, mà ở chỗ nó thay đổi cách các bên nhìn nhận Nhật Bản. Từ một quốc gia thận trọng, phụ thuộc nhiều vào liên minh, Nhật đang từng bước trở thành một đối tác có khả năng định hình, không chỉ tham gia. Đó là sự chuyển vai âm thầm nhưng có hệ quả lâu dài. Trong thế giới hiện nay, không chọn phe không có nghĩa là đứng ngoài cuộc. Điều quan trọng hơn là chọn thế, chọn vị trí phù hợp để bảo vệ lợi ích của mình mà không bị cuốn vào những đối đầu không cần thiết. Mitsubishi FX phản ánh chính tư duy đó, một tư duy đặt trọng tâm vào chuẩn bị, vào năng lực cốt lõi và vào sự chủ động. Nếu bạn thấy câu chuyện này gợi ra những suy nghĩ mới về cách quyền lực đang vận hành, hãy chia sẻ góc nhìn của mình dưới phần bình luận. Và đừng quên đăng ký kênh Sức mạnh Thế giới để tiếp tục đồng hành cùng chúng tôi trong việc theo dõi và phân tích những chuyển động lớn tiếp theo của trật tự toàn cầu.